We welcome you to the Little Saigon. And before we start, we would like to introduce a lot of dignitaries who are present in the room today. Present, of course, is Speaker of the House, Mike Johnson. We have Congresswoman Michelle Steele, and our state Assemblyman Chi Tha. Together, we also have Mayor from Westminster, the whole city here, Mayor Charlie T. Nguyen. I'm sorry, I should have introduced the most venerable Thích Viên Lý, the highest ranking, Buddhist monk here representing the religious community here. Together with the Mayor Chi Tha, we have county court reporter and clerk. Hugh Nguyen. He's nice looking, but he's one of us. And together we also have Council Member Nam Quang Nguyen from Westminster here. Also we have Council Member George Dovin from the City of Garden Grove. We have our Trustee of Board of Education, Dina Nguyen. Yes, that beautiful lady, she's taking my pictures. Thank you very much. And I am Lan Nguyen, a trustee for the Board of Education of Garden Grove here. And before we start, we'd like to ask the most venerable Thích Viên Lý to give us a prayer and your statement. This is representing the blessing of the Vietnamese community, the religious community here at this event. Chúng tôi xin mời Hòa Thượng Thích Viên Lý đến cho dâng lời nguyện cũng như chúc phước cho cái buổi họp mặt của chúng ta ngày hôm nay. Xin kính mời tất cả quý vị tùy theo cái đức tin của mình nhất tâm cầu nguyện để cho bà Dân Biểu mà chúng ta rất là kính trọng, vì bà đã dấn thân cho những cái phúc lợi lâu dài cho công chỉ nhân dân của Hoa Kỳ, mà đặc biệt bà còn đấu tranh cho tự do, dân chủ và nhân quyền cho Việt Nam. Chúng ta cầu nguyện để bà được tái đắc cử, và tái đắc cử nhiều lần, vì bà có rất nhiều khả năng và đức độ, cũng như cầu nguyện để Dân Biểu Tạ Đức Trí, một người nhiều khả năng và đức độ, tiếp tục cái sứ mệnh của mình để giúp cho đất nước này, trong đó có nhiều cộng đồng, đặc biệt là cộng đồng Việt Nam, có được những cái lợi ích, những cái hạnh phúc đích thực. Bây giờ này thì xin kính mời tất cả quý vị tùy theo cái đức tin của mình để cầu nguyện ơn trên gia hộ cho chư vị, và nhất là cũng cảm ơn ông Chủ tịch của Quốc hội Hoa Kỳ đã có mặt ở đây sáng hôm nay với chúng ta. Và xin quý vị dành một phút im lặng để chúng ta cầu nguyện. Xin cảm ơn quý vị. Thank you to the most venerable Thích Viên Lý. And now I'd like to invite the very host of our event today. May I invite Assemblyman Chi Tha, the State Assembly for the state and the District 70. Good morning, everyone. Thank you so much for being here. Congresswoman Michelle Steele and I would like to welcome you all to our press conference. And Mr. Speaker, thank you so much for being here. You are welcome to Little Saigon, Orange County, Southern California, where we have the largest Vietnamese
community outside Vietnam. Cùng nhau chào đón ông Chủ tịch Hạ Viện Mai Johnson. Thưa ông Chủ tịch Hạ viện, chúng tôi chào mừng ông đến đây, đến khu lưu Sài Gòn, một nơi có cộng đồng Việt Nam lớn nhất ngoài Việt Nam. During the last 4 years, Congresswoman Michelle Steele has been a strong voice for our community. Trong vòng 4 năm qua, bà Dân Biểu Michelle Steele đã tiếng nói rất mạnh mẽ cho cộng đồng người Việt chúng ta ở đây. She had been fighting for us to improve quality of life and to strongly oppose communist China and communist Vietnam. Bà ta đã luôn luôn đấu tranh để chống đối, để mà nói lên quyền lợi chúng ta, để mà bảo vệ cái cuộc sống tốt đẹp, phẩm chất cuộc sống tốt đẹp chúng ta ở đây. Bà ta cũng là một tiếng nói mạnh mẽ để chống lại chủ nghĩa cộng sản đang thống trị Việt Nam. She understands our community concerns. We all came here for freedom, and she been fighting for our freedom. Bà ta hiểu rõ cái quan tâm của chúng ta, và bà ta cùng với chúng ta để đấu tranh chống lại chủ nghĩa cộng sản, và she rất hiểu biết người của Việt Nam của chúng ta. And she got a strong support from our speaker. So I want to thank her for her leadership. I want to thank the speaker for his guidance and leadership. And with no further ado, let's welcome Congresswoman Michelle Steele. Và ta được sự hỗ trợ mạnh mẽ của ông Chủ tịch Hạ viện và của Đảng Cộng hòa đây, và tôi cảm ơn ông Chủ tịch Hạ viện đã hỗ trợ cũng như hướng dẫn chúng tôi Dân Biểu Michelle Steele, và xin cho chúng tôi một tràng pháo tay một lần nữa để mà chào đón bà Dân Biểu Michelle Steele. Thank you so much, Trưa, for putting this together, and thank you all elected Vietnamese American community here. And it's just amazing, Charlie, Nam Quoc, and Hugh, and Dina, and Joe, and just everybody. And thank you, Head Monk. And you know what? He's been amazing. That every time I go to his temple, there are thousands and thousands of people there. I really appreciate it. Xin cảm ơn Dân Biểu Trí Tạo, cảm ơn tất cả quý vị dân cử ở đây có mặt đây. Tôi thấy có thị trưởng Charlie Nguyễn Trí, nghị viên Nguyễn Nam Quang, ông Howard Thiêu và tất cả các thành viên. Chúng tôi rất là hãnh diện và vui mừng sự đón chào sự có mặt ở đây, đặc biệt với thầy chủ trì Thích Tiên Lý đã có mặt mỗi lần mà tôi đến cái chùa Điều Ngự. Tôi thấy thầy lãnh đạo cả hàng ngàn người tín hữu tham dự trong các lễ tại chùa Điều Ngự. So I've been working with Vietnamese American community such a long time, more than 30 years, and you know, I know that how it works because we've been always communicate together and we've been always talking about what's the most important issues. Tôi đã từng làm việc đại diện cho cộng đồng Việt Nam ở đây trong thời gian rất là dài, phải nói là hơn 30 năm qua. Chúng tôi luôn luôn có những quan hệ thường xuyên giao tiếp với nhau để chúng tôi hiểu rõ những cái quan tâm của cộng đồng Việt Nam trong suốt nhiều năm qua. As you know that my both parents fled from North Korea from communism. So I understand that you are rooting for freedom. That's why you came here. But there are unfortunate people still in Vietnam. They're fighting for freedom. And there are actually some of refugees that they're in all over the world, such as like in Thailand. There's about 1,400 people still staying there since 1975. We have a lot of things to do, and you know what? We've been working on it, trying to release some of political prisoners and religious prisoners. Chắc quý vị cũng biết là bố mẹ chúng tôi đến từ Bắc Hàn, một nơi còn là nước da cộng sản, và là một người di dân ở đây, tôi hiểu rõ tất cả quý vị là những nạn nhân cộng sản, là những người di dân từ nước cộng sản, và cho dù ngày hôm nay chúng ta còn rất nhiều người tị nạn vẫn còn trốn chạy cộng sản. Ngay đơn cử tại Thái Lan nó còn hơn 1.400 người tị nạn cộng sản cũng đang trốn chạy thống trị của cộng sản. So we still have a lot of work to do. That's the reason that I'm running. In November, I really have to win because I understand
the Vietnamese American community is such a patriotic community. Và đó lý do tại sao chúng ta vẫn còn rất nhiều việc cần phải làm. Đó lý do tại sao chúng tôi vẫn tiếp tục tranh cử để được tái đắc cử cho chức vụ này. Chúng ta sẽ tiếp tục làm việc với nhau để đạt những cái quyền lợi của chúng ta. I'm so happy to see my fellow Congress member, Dara Isa, long-time friends, and I am just so grateful to our speaker coming out. He has to go all over the nation. We have 435 members that he's been actually everywhere, and I'm just so grateful that he came out because he cared for not just for my election and my district, but he really cares for Vietnamese American community. Chúng tôi rất vui mừng được đón chào dân biểu Isa đã đến để tham dự chúng tôi. Chúng tôi đặc biệt mang ơn sự tham dự của ông Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson. Ông ta đại diện cho hơn 453 dân biểu trên khắp toàn Hoa Kỳ. Nhưng ông ta đến đây không phải là chỉ hỗ trợ cho cá nhân chúng tôi, mà ông ta muốn lắng nghe, muốn hỗ trợ để cộng đồng người Mỹ gốc Việt tại đây. Just two things that, you know, Trita just made that one of the freeway, Little Saigon Freeway, and then I changed the name of the post office, Little Saigon Vietnam War Memorial Post Office in Westminster. So we try to build a legacy and we try to remember Vietnamese tradition and custom. Và cứ có hai điểm chúng tôi muốn nói là như dân biểu Chí Tạ vừa rồi cũng khánh thành và giới thiệu cái bản freeway Little Saigon Freeway ở đây, và cá nhân chúng tôi cũng vừa thành công cho việc xin đổi tên cái bưu điện Bonsa trở thành bưu điện Little Saigon Vietnam War Veteran Memorial, và tất cả chúng ta vẫn còn tiếp tục làm việc với nhau để mà đạt được những cái gì mong muốn của cộng đồng người Mỹ gốc Việt ở đây. So I'm so grateful that our speaker, I introduced him. He's a great Christian, he's a great leader. He doesn't have any enemies. He always smiled and worked with everybody. I don't know, he made some now, but you know what? He was the amazing, just always calm, listen to everybody. And you know what? When I go to him, that you know what? He knows exactly what I need, and he's been always helping me. Leaderships are here means that I am just so grateful. In November, we're gonna win, and I'm so grateful Speaker is here. I know you guys have a lot of questions to Mr. Speaker, so we're gonna bring Mr. Speaker out here. Thank you so much. Tôi rất Mike Johnson, ông ta là một người Kitô giáo, ông ta là người lãnh đạo, ông ta luôn luôn cười tươi, mà tôi không biết ông ta có kẻ thù hay không, nhưng mà chắc đây tôi biết là có thêm kẻ thù nào nữa hay không. Nhưng tôi hân hạnh được không phải rất là bình thường mà chúng ta có Chủ tịch Hạ viện đến đây thăm chúng ta. Và chúng tôi xin chân thành giới thiệu Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Mike Johnson. Thank you very much. It is our great honor and pleasure to be with you all and to celebrate all things Vietnamese in the culture and tradition. It is a very important part of our American story now, and we're grateful to be with you. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị. Chúng tôi rất hãnh diện được đến đây để mà chào đón quý vị ở đây để tiếp nhận được. Cảm ơn quý vị đã chào đón chúng tôi vào cộng đồng ở đây và để nhìn thấy tất cả cái gì văn hóa tốt đẹp của người Việt Nam. Và đây là một cái câu chuyện của một cái văn hóa của Hoa Kỳ khi chúng ta có nhiều cộng đồng sát dân khác nhau. I am here, of course, on behalf of our dear colleague, Congresswoman Michelle Steele, who is one of the most effective and hard-working members in Congress. And she represents your community so very well, with class and with intelligence, with the right demeanor. And because of that, she is able to get many important things done in Congress. Tôi đến đây đương nhiên là tôi thay mặt cho dân biểu Michelle Steele. Tôi xin thưa quý vị, dân biểu Michelle Steele đã làm việc đại diện quý vị một cách rất là hiệu quả. Bà ta rất là thông minh, rất là có tư cách, rất là có cái lãnh đạo để mà đề đạt những cái gì hiệu quả nhất cho quý vị. But one of the reasons she's so effective is because she has the right principles, the right ideas. And she is not only working to combat the cost of living that is so difficult for all Americans, she's not only working to eliminate rising crime in the country,
She is also working to have a secure border and to ensure that we project strength on the world stage. Lý do bà Michelle Steele làm việc rất là hiệu quả tại những quý vị là bà ta có một cái lý tưởng chân chính, bà ta không có khó khăn gì để làm việc để đạt những vấn đề như là giá cả cuộc sống gia tăng, như là mở rộng và an toàn cho biên giới, như là đối phó với những cái gia tăng và tội phạm trong cái cộng đồng của chúng ta. Perhaps most importantly, she is one of the strongest champions in Congress to combat the evils of communism. Và đặc biệt hơn hết là bà ta là một người vận động mạnh mẽ nhất để chống lại cái vấn nạn của cộng sản. She has her own life experience, of course, her family having immigrated from communist North Korea, and she understands the evils of that, not only with China, but also with any communist influence anywhere, including in Vietnam. Bà ta đương nhiên có cái kinh nghiệm bản thân, bà ta xuất thân từ Bắc Hàn, nước cộng sản. Đương nhiên cái vấn nạn của cộng sản cũng áp dụng trong học của Việt Nam, và cái sự tai họa của cộng sản sẽ áp dụng với tất cả mọi người. Bà ta hiểu vấn đề này không phải riêng như người Việt Nam không, mà đối với trường hợp của cộng sản Trung Cộng chẳng hạn. So she fights every day in Congress to protect freedom and to preserve the liberty that we have, that you have in your community, to continue your traditions and customs here in the land of the free and the home of the brave. Và bà ta đã đấu tranh cho quý vị mỗi ngày trong Quốc hội. Bà ta đấu tranh để gìn giữ cái vấn đề tự do, vấn đề công bình của nước Hoa Kỳ, và đó là những điều quý vị rất là quan tâm, vấn đề là tự do, vấn đề là công bình cho cuộc sống quý vị ngày hôm nay. Michelle is also a champion for religious liberty, religious freedom, which is important to all Americans of all faiths, and she is your champion there every single day. Và bà ta cũng là một vô địch cho cái quyền tự do tôn giáo. Quyền tự do tôn giáo là một cái quyền rất là quan trọng với tất cả quý vị ở đây, và bà ta vẫn tiếp tục đấu tranh cho cái quyền tự do tôn giáo mỗi ngày. We have her very strategically placed on some of the important committees in Congress, so that she can do that work every single day and be one of the largest voices in Washington for these issues. Và chúng tôi đã sắp đặt bà ta trong những vị trí rất là chiến lược trong các ủy ban để mà quan tâm đến những vấn đề quan trọng cho đất nước của Hoa Kỳ chúng ta. I want to also say she's one of the kindest people in Washington, and a great delight to work with. Và tôi cũng xin thưa quý vị là bà ta là một người bác ái nhất, dễ thương nhất trong Quốc hội của Hoa Kỳ, và tôi rất là vui mừng được làm việc chung với bà ta. And in fact, more than that, she's one of the kindest people I've ever known anywhere. Và đó là một người rất là dễ thương mà tôi từng biết được. But she's also a fighter for important principles, and that's a very important balance to have. Và bà ta là một chiến sĩ cho những cái lý tưởng quan trọng nhất, và đó là những điều chúng ta quan tâm trong cái trách nhiệm của bà ta. Now, as her friend, I want to tell you, I am very angry at the way her opponent has tried to portray her in this election. It is unfair and it is not true. Và với tất cả những người bạn hay thù ngoài kia, chúng tôi xin thưa quý vị là những gì mà đối thủ của bà ta đang diễn đạt về bà ta, điều đó rất là không đúng sự thật, cũng như rất là bất công trong cuộc tranh cử này. Mr. Tran is a trial lawyer and has shown that he is willing to do anything to try to win this seat, including lying about our friend Michelle Steele. Và ông Derek Trần là một luật sư tranh tụng. Điều đó chứng tỏ rằng ông ta sẵn sàng làm bất cứ điều gì để mà nói dối, kể cả nói dối để mà nói tranh vận động trong cuộc tranh cử này. Đó là những điều mà ông ta nói dối về dân biểu Michelle Steele. So don't believe the terrible things that you're seeing in the ads. Look at the actual record, the real facts about what Michelle Steele is doing every day and what she is accomplishing on your behalf. It is so very important. Dạ, thưa quý vị, đừng có nghe những gì nói trong quảng cáo, và hãy nhìn kỹ những gì thành tích bà Michelle làm trong nhiều năm qua. I'm here to show how important this race is, not only for this district, not only for the state of California, but for the entire country, all of America. Tôi đến đây để chứng tỏ quý vị cái tầm quan trọng của cuộc tranh cử này, không những trên toàn lãnh địa của Hoa Kỳ,
như toàn thể quốc gia và nhân dân của chúng ta. The Democratic Party is spending an enormous amount of money to try to replace Michelle, and that would be a terrible mistake for California and for the country. Đối thủ của bà Michelle đang tiêu một số lượng tiền quá kinh khủng để tìm cách thay thế hay lật ngược bà Michelle trong cuộc tranh cử này. I go all around the country. I've done events like this in more than 220 cities and 40 states so far. But I will tell you that this race is one of the most important of this election cycle. Tôi đã đi vòng trên hết tất cả quốc gia trên tận cùng của quốc gia Hoa Kỳ này. Tôi đã đến chừng hơn 220 thành phố để mà tranh cử gần như thế này. Mà tôi sẽ nói với thưa quý vị, đây là cuộc tranh cử một trong nhiều cuộc tranh cử quan trọng nhất cho Hạ viện của Hoa Kỳ. I've now been to your area and your district many times to show how important Michelle is to all of us. Và tôi đã đến cái cộng đồng ở đây nhiều lần để chứng tỏ quý vị là cái tầm quan trọng như thế nào cộng đồng Lê Sài Gòn ở đây như thế nào trong cái cuộc tranh cử của bà Michelle Steele. So I want to emphasize how important she is to you and to all of us, and I'm happy to answer any questions you might have. Và tôi muốn nhấn mạnh cái tầm quan trọng của bà dân biểu Michelle Steele đối với tất cả quý vị và đối với chúng ta. Và tôi sẵn sàng ở đây để trả lời bất cứ câu hỏi nào quý vị có. Yes, sir. You mentioned that Orange County is the most important in this election. Why is that, sir? Câu hỏi của ông Son Lê là ông nói rằng cái cuộc tranh cử đây là rất quan trọng cho tất cả các cuộc tranh cử. Ông Sơn giải thích cho tôi tại sao quan trọng như vậy. This election is very important because we're in a battle between two completely different visions for who we are as Americans and who we're going to be. On our side, we're trying to conserve the principles that made us the greatest, most free, most powerful nation in the world. And the other side is now run by avowed socialist and Marxist. That is a fact. Cuộc tranh cử này là cuộc đối đầu giữa hai cái nhìn rất là đối trọng nhau. Bên phía chúng tôi, dân biểu Michelle Steele, chúng tôi đang nhìn, chúng ta có những cái lý tưởng, những cái chân lý thực sự. Với phía bên kia, họ đang tranh cử theo hướng diện của dựa trên cái chủ nghĩa Marxist và cộng sản. Đó là hai cái sự khác biệt rất là lớn giữa hai ứng cử viên này. So it's a battle of ideas, and in this battle of ideas, we are working to retain Republican control of the White House, the Senate, and the House to grow the House majority. Và đây là cuộc đối đầu giữa hai cái lý tưởng khác nhau. Và trong cái cuộc đối đầu giữa hai cái lý tưởng này, chúng tôi đang tìm mọi cách để giữ lại cái quyền kiểm soát của Hạ viện của Hoa Kỳ. We must do that so that we can defeat the communist and socialist ideas and preserve American freedom. Chúng ta phải làm như vậy để chúng ta đánh đổ được cái chủ nghĩa cộng sản, chủ nghĩa xã hội chủ nghĩa, để chúng ta bảo vệ được cái lý tưởng, cái tự do của chúng ta. And in order to keep and grow the House majority, the most important races wind up being in California and the state of New York. Và để mà giữ được cái quyền kiểm soát của Hạ viện tiểu bang California, chúng ta chỉ có một vài cái cuộc tranh cử mà chỉ có thực ra ở tiểu bang California này và tiểu bang New York mà thôi. And of all those races, one of the most important across the entire country is Michelle Steele's race. We have to get her Trong tất reelected. cả các cuộc tranh cử đó của 453 thành viên của Hạ viện, cái cuộc tranh cử mà quan trọng nhất là cuộc tranh cử của bà Michelle Steele ngay tại Westminster này. In fact, everyone around the country is watching this race, not just California. Và thực tế là tất cả mọi người trên toàn Hoa Kỳ đang ngắm nhìn về cái cuộc tranh cử này, chứ không phải riêng giữa Westminster không. I think voters realize they have a clear choice between a champion for freedom and the values that we care about, and someone who would represent that other vision. Và tất cả các cử tri, tôi tin rằng nhìn thấy rõ những cái hai sự khác biệt. Một bên là những người đấu tranh cho quyền tự do, dân chủ, mà một phía bên kia đấu tranh cho những gì khác biệt với cái nhìn của tự do, dân chủ. And winning this seat will help us keep the majority so that we can preserve freedom. Và thắng được cuộc tranh cử này sẽ giúp chúng tôi bảo vệ được cái quyền kiểm soát của Hạ viện và để giúp chúng ta bảo vệ được cái quyền tự do, dân chủ của Hoa Kỳ. Yes, ma'am. Wondering why you specifically come to Needle Saigon to support Representative Michelle Steele. Câu hỏi là tôi hỏi là tại sao ông trực tiếp đến khu Lê Sài Gòn ở đây để mà vận động tranh cử cho bà dân biểu Michelle Steele.
It's such an important community, and I was excited to be in the largest group of Vietnamese that, except for Vietnam, I wanted to say I was here, so it's fun. Yeah. Và điều đó rất là quan trọng là đây là một cộng đồng rất là quan trọng mà tôi rất là kinh ngạc khi được biết rằng đây là cộng đồng của người Việt Nam lớn nhất ngoài ở Việt Nam luôn. Thành ra tôi hy vọng có cái hãnh diện để nói rằng hey, tôi đến được cộng đồng Việt Nam lớn nhất ở ngoài Việt Nam. What happens here I think is very important because it represents America as a melting pot, as we say, where all cultures and traditions can come and celebrate and live in freedom. Chuyện gì xảy ra ở đây thể hiện rất là quan trọng về cái câu chuyện của Hoa Kỳ, là cái câu chuyện của cái sự tiếp nối hàn gắn pha trộn giữa nhiều sắc dân khác nhau và là câu chuyện của quốc gia Hoa Kỳ. Okay. Yes, ma'am. Hi, Speaker Johnson. I'm Councilwoman Amy from Westminster. Thank you for coming here to notify on our city, our town. As an elected official on community engagement, how do you envision Congress working more closely with local governments and community leaders to address pressing issues like public safety and housing? Đây là câu hỏi của nghị viên Amy West từ thành phố Westminster. Câu hỏi của tôi đối với ông Chủ tịch Hạ viện là ông nhìn những vấn đề như thế nào khi các vị dân biểu làm việc với chính quyền địa phương để bảo vệ những người di dân hay là an toàn công cộng. Thank you for serving on the council. The Assemblyman says, great question. Actually, I can answer. Go ahead. I brought for Westminster Community project funding. So you know what, we've been working together. So you know what, Speaker knows that we try to bring whatever we can. That's why we have meetings with city managers, and we have mayors meetings, and we have city council meetings, and we've been having just so many meetings, and I get advices from them. That's why I brought for City of Westminster. Mr. Mayor, you know about it, that I brought the community project funding for 2025, and we're going to talk about 2026 soon. Tôi xin muốn trả lời câu hỏi đó là tôi đã từng làm việc với các vị nghị viên ở đây. Tôi đã làm việc đem lại cái quỹ cho cái Viện Hoa ở thành phố chúng tôi đã có rất nhiều buổi họp với các viên chức thành phố, trong đó có thị trưởng cho nên vị trí cho cái nghị viên Amy, và tôi sẽ tiếp tục làm việc với thành phố Westminster để mà đem lại cái quyền lợi cho cộng đồng địa phương. You know, I know there'll be another question. But I think one of the things that needs to be answered that maybe hasn't been asked enough is why is it so unique to have Michelle Steele in Congress? And I hope for this community, as someone who served in the 70s and 80s in the Army, who saw the fall of Saigon, and who has been at the forefront of explaining to members in Congress who may not know or who cannot feel the way many in this room feel, that in fact communism is a threat and people around the world still live under that kind of oppression. Only someone who can bring it the way Michelle brings it can in fact provide that to Congress and as a result represent your community. That's what she does. It's so unique. Yes, she brings back the dollars. Yes, she will make sure that a post office is properly named for the region. But most importantly, she is a testament on behalf of all of you, of what you feel and know as people who escaped tyranny to come to America, but still have family and loved ones that serve under oppression. Dạ vâng, tôi muốn đưa ra một cái câu hỏi tại sao dân biểu Michelle Steele rất là đặc biệt cho cộng đồng, cho những chính trị của Hoa Kỳ ở đây, là cá nhân của tôi là những người là cựu chiến binh Việt Nam. Trong những cuộc chiến năm từ thời kỳ 60-70, tôi đã thấy những gì cho đến ngày mà Sài Gòn mất năm 75, tôi thấy những gì cộng sản đã làm cho người dân Việt Nam. Và với cái sự tham dự, với cái sự hiện đại diện của bà Michelle Steele, bà ta mang lại những cái hiện hơn, những cái kinh nghiệm cá nhân đó để mà những người hiểu biết về chủ nghĩa cộng sản, không phải như là những người mà không có cái nhìn, không có cái sự đồng cảm, không có cái sự giao lưu và hiểu biết về chủ nghĩa cộng sản đó. Đó là lý do tại sao bà Michelle Steele là một người rất hiệu quả. Đúng, quý vị đặt vấn đề là đem quyền lợi, đem tiền bạc, đem gì cho cộng đồng, nhưng bà Michelle Steele là những người có khả năng hiểu biết về những cái tai họa của cộng sản. Và hiện nay chỉ một số quốc gia sống dưới chế độ cộng sản,
nhưng toàn thế giới cũng đang bị ảnh hưởng bởi tham vọng của chủ nghĩa cộng sản hiện nay. Yes, sir. I was political prisoner of Vietnam, and Vice Chair, it means you right now. I want to ask you some question. The question: how do you think about human rights in Vietnam? Câu hỏi của tôi là cựu tù nhân chính trị tại Việt Nam. Câu hỏi của tôi với ông Chủ tịch Hạ viện là ông nhìn như thế nào về vấn đề vi phạm nhân quyền tại Việt Nam? So you know what, I'm on Select Committee on China Communist Party, and then I know exactly how communism works. So in China, they're putting all these innocent people in the jail and they scan your body. And then one day, if you're lucky, you wake up, one of your organs missing. If you're not lucky, you'll get killed. We don't hear that much from Vietnam because Vietnamese Communist Party has been so closed. And for you, you're very lucky to get out of it, but a lot of people cannot get out. Right now, there are little less than 200 political prisoners, and religious leaders are in prison right now. And it's really interesting because every time I mention their name on the floor, Congress floor, and their treatment is going to be totally different. And then you remember that Vietnamese president just came a couple of weeks ago to United States. We should not recognize him. Why Columbia University recognized him and he can speak in front of students? I was going against it. We send the letters out. We really speak up to, and then we are stand up to Vietnamese Communist Party. That's the reason that he released 2 prisoners at that time. One lady who has ovary cancer, 2nd stage. And you know what? She never even had a trial. And she was in prison for more than 3 years. And husband was begging that let me take care of my wife. Just release her. Finally, before he came to this country, released. You know what? Vietnamese Communist Party, they are practicing the worst, the darkest human rights violations. And we have to stop that. We still have a long way to go. I can talk about China and Vietnam, about the human rights violations all day, but you know what? We're going to have another press conference for that. But thank you. Vâng, tôi muốn được trả lời câu hỏi này. Ông đặt cái vấn đề vi phạm nhân quyền Việt Nam. Tôi là người có kinh nghiệm bản thân và kinh nghiệm trực tiếp dùng đến vi phạm nhân quyền, như trường hợp của Trung Cộng chẳng hạn. Trong cuộc sống chân cộng, tôi biết rằng có những người bị bắt giam, nhưng mà sáng thức dậy nếu mà may mắn thì bộ phận nội bộ của họ vẫn còn. Nếu họ không may mắn, bộ phận nội tạng của họ đã mất rồi. Đó là thực tế của nước Cộng sản Trung Cộng. Việt Nam không có khác nhau gì như vậy. Việt Nam ngày nay vẫn bắt bớ rất nhiều tù nhân chính trị. Các vị lãnh đạo tôn giáo vẫn có thể bị bắt bớ như thường. Mà tôi đích thân đến thường sàng của Hạ viện để mà thông báo những cái tên gọi, những cái sự việc liên quan tới việc bắt bớ của vị lãnh đạo tinh thần. Điều đó nhân lên cái tầm quan trọng của vấn đề tự do tôn giáo tại Việt Nam. Như trong trường hợp vừa rồi, quý vị thấy Chủ tịch của nhà nước Việt Nam, tức là trưởng nhà Tô Lâm đến Việt Nam, đến thăm Hoa Kỳ. Chính phủ Hoa Kỳ không có cần phải công nhận ông ta. Chính phủ đây là một cái người lãnh đạo của một đảng cộng sản rất là tàn bạo đối với người dân Việt Nam, mà chỉ vì đó họ chỉ thả ra được 2 người tù nhân chính trị mà thôi, vì lý do họ không được ra tòa xét xử gì hết, mà vì lý do là bệnh tật rất nhiều. Cho nên đó là lý do tại sao chúng tôi phản đối cái sự viếng thăm của Chủ tịch nhà nước Việt Nam Tô Lâm. Ta không có tư cách gì để được tuyên bố phát biểu trước những sinh viên của Hoa Kỳ. Và tôi có thể nói về vấn đề vi phạm nhân quyền ở Việt Nam và Trung Cộng cả ngày, nhưng chúng ta chỉ có một buổi họp báo ngày hôm nay thôi. I would just add to that Michelle is so important to have in Congress because she is a trusted voice and she can help other members of Congress, lawmakers and leaders understand these truths. That is a very important thing for the Vietnamese community to have in Washington, and she does it very, very well. Và tôi muốn thêm một điều nữa là dân biểu Michelle Tiêu là một tiếng nói rất được tin tưởng, tôn trọng trong Quốc hội, và tiếng nói đó sẽ giúp các thành viên hiểu rõ được cái tầm quan trọng và cái thực trạng
của vấn đề vi phạm nhân quyền hay là cộng sản tại Quốc hội? Another question. I'll go over here. Yes, sir. Tony Boy, Planning Commissioner of City of Westminster. Welcome you to City of Westminster. We call it All American City. I can see by the hat. Yes. Welcome to our city. And my concern is about the mobile home. We have around 60 mobile homes parked, and it will be rezoning. So in the future, if it is rezoning, are there any help from the federal to help those people, mostly elderly people, to have a peaceful place to live if they were rezoning and they were evicting from their place? Okay, đây là câu hỏi của Tony Bùi, một thành viên của Ủy ban quy hoạch của thành phố Westminster. Chào mừng ông Chủ tịch đến thăm khu thành phố được vinh danh của Hoa Kỳ ở đây. Câu hỏi tôi muốn đề cập với ông là vấn đề cái nhà khu công viên nhà tiền chế tại Westminster có 16 công viên tất cả, và thành phố đang chuẩn bị rezone lại, tức là vẽ lại cái khu để mà có thể đưa đến cái sự trục xuất hay là đuổi ra khỏi những cái khu mobile home này. Tôi không biết là ông chính quyền liên bang có cái sự trợ giúp nào đối với vấn đề này. Zoning is a problem around the country. It is largely a local issue, of course. It's the local decision makers and elected officials that deal with that. But I do think even in those situations, it's important to have a strong voice in Washington for the issues overall. And we do need to give careful concern to the elderly and those who are in difficult situations. And Michelle, I know, keeps that top of mind at all times. Dạ vâng, vẽ lại cái khu vực dân cư là một cái vấn đề chỉ là trên toàn Hoa Kỳ. Đương nhiên đây là vấn đề của các địa phương thôi, chúng tôi để cho quý vị lãnh đạo của địa phương quyết định. Nhưng mà ở bên bệnh viện chung, bệnh viện lớn hơn thì ở Quốc hội bà Michelle Tiêu vẫn có thể có tiếng nói để đặt cái vấn đề chính sách chung cho các vấn đề vẽ lại khu dân cư. Và đương nhiên tôi quan tâm đến vấn đề những người già lớn tuổi, mà tôi hy vọng là bà Michelle Tiêu, bà tin tưởng là bà sẽ đặt cái vấn đề quan tâm đó đối với cư dân trong khu vực địa phương này. Mr. Mayor? Yes, Mr. Speaker, as a mayor of the city, I can assure you that that's not happening. The mayor says it's handled. Và đây là thị trưởng so với vị trí, và tư cách là thị trưởng của thành phố, tôi sẽ nói là đây không có cái gì xảy ra hết. It's important to have great local leadership as well. Rất là quan trọng là có cái sự đại diện của cái lãnh đạo của địa phương ở đây. Yes, sir. Yes, I'm Chris Fun, and I'm from the TV, and we have 20 days more to the election day. And what will you share with the Vietnamese voters? Và câu hỏi của Chris Fan, the TVA là chúng ta đang còn có hơn 20 ngày nữa thôi để đến ngày bầu cử thôi. Ông có cái gì muốn chia sẻ với phố cử tri có việc ở đây không? Yes, we're 22 days out of the election, but who's counting, right? California has already begun to vote, of course. Ballots are out, and this is a very important election. In fact, we make the argument this is the most important election of our lifetime. Và đúng là 22 ngày, chứ không phải là 20 ngày. Và California đã bắt đầu bỏ phiếu rồi. Và chúng tôi nhìn nhận đây là cuộc bầu cử hệ trọng nhất trong cuộc sống của chúng ta. I think the American public is beginning to see the very stark contrast between the Republican Party, its platform and vision, and that of the Democratic Party, which is now the socialist Marxist argument that they're making to the American people. Và cử tri trên toàn quốc đã bắt đầu nhìn thấy hai cái viễn ảnh từ hai đảng khác nhau. Từ phía đảng Cộng hòa, họ thấy được cái viễn vọng, những cái thê thảm xảy ra nếu mà biết cái đắc cử. Từ bên phía của dân chủ, họ thấy được những cái tai hại của chính sách của Marxist, chính sách cộng sản ra đe dọa đến đất nước Hoa Kỳ. I think what is going to happen in this election is that the Republican Party, because of this, is going to win the White House, the Senate, and the House. And I believe the reason for that, part of the reason, is that you're going to have a demographic shift in the electorate. We will have a record number this time of Hispanic and Latino voters, a record number of Black and African American voters, a record number of Jewish voters, union workers, and Vietnamese voters as well. Và vì lý do đó, chúng tôi tin rằng người dân Hoa Kỳ
sẽ thành công trong việc tiến cử chiếm lĩnh được tòa Bạch Ốc, Thượng viện cũng như Hạ viện. Lý do chúng tôi nói được cái sự tin tưởng đó là chúng ta thấy cái sự di chuyển về vấn đề dân chủ từ cái khối cử tri Latin, từ cái khối cử tri người da đen, gốc Phi Châu, từ cử tri người Do Thái, ngay cả cử tri gốc Việt nữa, và dựa trên những sự thay đổi đó, chúng tôi tin rằng trong bầu cử này thì người dân Hoa Kỳ sẽ thành công trong việc chiếm lãnh được tòa Bạch Ốc, Thượng viện và Hạ viện. Yes. And I'll just say that re-electing Michelle Steele will help us to preserve the Vietnamese community in America, to preserve your liberty, your opportunity, and your security. That's why she is that important. Và đến giờ tôi tin tưởng rằng cái sự thành công của bà dân biểu Michelle Steele sẽ giúp chúng tôi giữ được Hạ viện, giúp chúng tôi bảo vệ được cái tự do, cái dân chủ, cái cơ hội và cuộc sống của quý vị. But this last question they're telling me we're almost câu hỏi sau cùng. You know what, I just want to say thank you for coming. And I just want to let the media know how the so during my mom's with me. So I do speak Vietnamese. Cảm ơn quý vị cho you. Say a few words. But I've worked with Michelle for over 10 years as a county elected official for the county of Hawaii. And I know how passionate she is and how much she cares about our community, just like that. And you're right, the media is seeing the wrong message. And so I just want to let the media know is that Michelle is champion for inflation, for housing, and she cares about communism. I left when I was 7.5 because of communism. And we appreciate you, Michelle, your leadership. And as an elected county official, I just want to let the community know I'm so proud to support you. And I know you will be great. And thank you, Speaker, for being here today. My dad from ancestry after 5 years thinking that he died during the Vietnam War. Wow. I found him. He lived in Tennessee. Tennessee. Wow. He needs to move to California where all the cool kids are. I told him if I ran for election in Tennessee, I wouldn't have to campaign to get a big family. Và đây là phát biểu của Hiếu Nguyễn, ông là recorder tổng luật sự của quận Cam. Tôi rất hãnh diện là người Mỹ gốc Việt. Bố tôi là cựu chiến binh của cuộc chiến Việt Nam, mẹ tôi là người Việt Nam. Tôi sống và lớn lên tại Hoa Kỳ ở đây, và tôi xin thưa quý vị là tôi đã làm việc với bà dân biểu Michelle Steele hơn 10 năm qua. Một điều mà báo chí cộng đồng không có biết là bà ta rất là quan tâm cho vấn đề người Mỹ gốc Việt ở đây. Bà ta rất là quan tâm cho vấn đề tự do dân chủ, và bà ta là một vô địch chỉ về đấu tranh chống lại gia tăng chi phí của cuộc sống để bảo vệ cái quyền tự do dân chủ. Và tôi rời Việt Nam lúc tôi chỉ có 7 tuổi thôi, cũng vì trốn chạy cộng sản. Và tôi hiểu rằng bà Michelle Steele hiểu rõ cái vấn nạn của cộng sản, và đó là lý do tại sao tôi luôn luôn hãnh diện hỗ trợ bà Michelle Steele, vì đây là một người chống cộng, người hiểu rõ về vấn đề tệ nạn cộng sản. Okay. We're going to go for just one more. It has to be a good question. Okay. No pressure. Well, Mr. Speaker, thank you so much for being here today. We saw the way that you got elected. I never saw anything like that in my lifetime. Me either. And I just want to let you know that our community have a strong support for you, for Michelle Steele, and for President Trump. So my last question is not actually from me, it's from my 13-year-old son. What is the best part and the most challenging part about being a Speaker of the House? Ông là Sunday từ cái đài Sunday Channel. Chúng cảm ơn ông Chủ tịch đã đến thăm cộng đồng Việt Nam ở đây. Chúng tôi luôn luôn tôi không biết câu hỏi không phải là câu hỏi của tôi, mà câu hỏi ông là làm sao, câu hỏi của người con 13 tuổi của tôi. Hỏi ông nhìn như thế nào ông trong cái vai trò của Chủ tịch Hạ viện. Ông ta cũng thắc mắc là tôi đã chứng kiến thấy ông cuộc bầu cử như thế nào được chọn làm Speaker, nhưng mà câu hỏi của tôi từ thay mặt cho người con 13 tuổi của tôi là ông nhận nhìn thế nào trong cái vai trò Chủ tịch của Hạ viện. Thank you, great question. I have a 13-year-old son as well. Cảm ơn ông, tôi cũng có người con 13 tuổi như vậy. And they ask great questions. So it's been said that we have had the most challenging time in the modern era in Congress
because we also had the smallest margin, the smallest majority in U.S. history, literally. For about 4 months, we had a 1-vote margin for our party. Và trả lời cách thẳng thắn là chúng ta đang ở cái thời điểm thử thách nhất trong lịch sử của Hoa Kỳ. Chúng ta đang có cái sự gọi là vượt hơn cái margin, tức là cái sự vượt trội cái số đó nhỏ nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Hiện nay chúng ta chỉ có hơn được có một thành viên mà thôi. So what that meant was, on any day, any one person could object to the agenda and/or start an international incident. So I spent half my day as Speaker of the House, and the other half as a mental health counselor. Is what I did. Và trên thực tế là chính vì cái đó là mỗi ngày bất cứ một thành viên nào cũng có thể dở chứng để mà gây rối loạn, và người ta có thể gây ra những cái náo động, một cái sự việc lãnh đạo về thế giới mà chúng ta thành ra mỗi ngày một ngày chúng tôi là speaker, một ngày chúng tôi tham khảo bác sĩ tâm lý và tâm thần. But here's the good news. We are going to win November. We are going to grow the House majority, and my job is going to be a lot easier. And the reason it will be is because we are going to re-elect Michelle Steele, who is one of the most caring, sincere, hard-working members of Congress who has ever served in the body, and we're grateful to be here on her behalf. Chúng ta sẽ gia tăng các thành viên của Đảng Cộng Hòa trong Quốc hội để chúng ta sẽ giữ được cái quyền kiểm soát đó, và chúng tôi tin rằng bà Michelle Steele sẽ đắc cử và bà ta sẽ là người quan tâm nhất, chân thành nhất và hiệu quả nhất để đại diện cho cái quyền lợi tiếng nói của cộng đồng chúng ta ở đây. Now, like all good things, it has to come to an end, including this press conference. So I've been asked to close it by saying, on behalf of the Speaker of the whole House, on behalf of your representative, who cares so much about your community, I'd ask you for one favor. On behalf of your parents who may never have been able to vote in America or who are no longer with us, and on behalf of those children, including the 13-year-old who could not yet vote, all of us must be out and vote in this election, and no voting bloc is more important than the American-Vietnamese bloc. So please, please vote. You can vote starting 4 days ago. If you haven't voted, please do that. And of course, please vote for Michelle Steele. Tôi được yêu cầu thay mặt cho Chủ tịch Hạ viện cũng như Mike Johnson, cũng như thay mặt cho dân biểu Michelle Steele, chúng tôi có một cái lời kết thúc ở đây, và thay mặt tôi mong quý vị tham gia đi bầu thật đông, thay mặt cho những ông bà chú bác của chúng ta đã mất đi để không có cơ hội đi bầu, và thay mặt cho những người con như con 13 tuổi chúng ta không có cơ hội bầu, chúng ta cần phải ra bầu để tạo diện nói lên cái tiếng nói của cộng đồng người Việt ở Việt Tây. Và quan trọng là ta phải bầu. Nếu quý vị chưa bầu, đã bắt đầu 4 ngày rồi, quý vị vẫn có cơ hội đi bầu đến khi trước ngày bầu cử. Tuy nhiên, after the meeting, they can walk around. You can meet anyone, catch them anywhere. Okay, so you can come. Yeah, okay.